Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi Trần Bình An cùng Ninh Diêu tạm thời thoát khỏi sự truy đuổi của Viên Chân Hiệt không được bao lâu thì lại bị Mã Khổ Huyền tìm đến gây phiền phức. Lần hành động này nhìn như có vẻ mục tiêu bị nhắm đến là cái mạng của Trần Bình An, nhưng thực chất ý định hàng đầu của Mã Khổ Huyền lại là mạng sống của Ninh Diêu. Nguyên nhân thì phải rất lâu sau mới được hé lộ, nhưng hôm nay mình sẽ tiết lộ một phần trước, coi như quà cảm ơn các vị đạo hữu đã theo dõi kênh YouTube review 5 phút nhé. Đầu tiên, phải nói đến việc từ rất sớm, Mã Khổ Huyền đã coi Trần Bình An cũng giống bản thân mình, đều là một dạng người, ví dụ như đều là người có thể chịu đựng sự khổ cực, trong mắt lại luôn có hy vọng vào tương lai, tâm sự hay cảm xúc đều có thể giấu được trong lòng. Cả hai đều là kiểu người sẽ đối với những việc phát sinh quanh mình đều sẽ cặn kẽ suy nghĩ để mà tìm ra nguyên nhân sâu xa của mọi chuyện, lại thêm đều là kẻ không chịu chấp nhận những thứ gọi là sự an bài của số phận mà sẽ luôn đối kháng với điều đó. Chính vì quan điểm ấy cho nên trong mắt Mã Khổ Huyền thì tại Ly Châu Động Thiên chỉ có duy nhất Trần Bình An mới xứng ngang vai ngang vế với hắn. Thế là từ rất sớm, Mã Khổ Huyền đã có kế hoạch cụ thể như sau: chỉ cần bản thân hắn một khi đã thành nhân vật có số có má rồi thì sẽ mang theo Trần Bình An ở bên cạnh, sẽ hết lòng hết sức dành cho Trần Bình An những gì tốt nhất, bất kể là vinh hoa phú quý hay công pháp tu luyện, bất kể là thứ gì thì cũng phải tốt đến vượt quá mức tưởng tượng của thiếu niên sống tại hẻm Lê Bình này có thể nghĩ đến. Mã Khổ Huyền muốn dần dần xóa đi sự thù hận và mong muốn báo thù của Trần Bình An. Hắn muốn thật sự trở thành bạn bè với người này. Hắn còn muốn trong tương lai sẽ khai sáng một cái tông môn mà giao nó lại cho Trần Bình An. Đến nỗi, ngay cả việc Mã Khổ Huyền ngay từ đầu đã biết được chỗ tốt của Sa Đàm Thạch và đi nhặt chúng về cũng đều là để dành làm vốn liếng cho Trần Bình An tu luyện sau này. Nhưng mà biến số nằm ở điểm là Trần Bình An lại gặp Ninh Diêu, đã thế còn phát sinh rất nhiều liên lụy. Điều này đã đánh vỡ toàn bộ dự định của Mã Khổ Huyền, cho nên đêm nay gã đến đây gây phiền phức như vậy với mục đích là đánh cho Trần Bình An không có sức phản kháng rồi mới xuống tay với Ninh Diêu. Chỉ cần cắt đứt liên hệ giữa hai người thì có thể kéo Trần Bình An quay lại với kế hoạch của mình. Dù cho có rất khó đi chăng nữa thì khi cảnh giới cao lên, thủ đoạn nhiều thêm, biết đâu lại có thể đạt được mục đích. Lại tiếp tục quay lại phía trên một vòng nữa, việc Trần Bình An gặp Ninh Diêu lại còn càng thêm dây dưa nhân quả với nhau là hoàn toàn nằm ngoài dự tính của rất nhiều người. Bởi vì theo sự tính toán từ trước thì sau khi Ninh Diêu vào Ly Châu Động Thiên, người tiếp xúc nhiều nhất với nàng phải là Triệu Diêu. Sau đó, dưới các loại trường hợp ngẫu nhiên mà hai người này sẽ trở thành một đôi oan gia đạo lữ giống như trong các tiểu thuyết bá số khác. Nhưng mà Tề Tĩnh Xuân đã chênh ngang, ông đã mượn tay Lục Trầm để nối nhân duyên giữa Trần Bình An và Ninh Diêu, từ đó đã phá vỡ kế hoạch của rất nhiều người. Mà đến Lục Trầm sau này cũng sẽ có hành động trả đũa lại việc làm này của Tề Tĩnh Xuân. Như vậy là đã tạm thời kết thúc phần cảm ơn các đạo hữu đã theo dõi kênh review 5 phút. Bây giờ chúng ta quay trở lại với nội dung chính của tập 15. Mở đầu là cảnh hồi tưởng của Trần Bình An khi còn nhỏ, vốn gia đình ba người không dư giả gì nhưng lại rất hạnh phúc, mà Tiểu Bình An lại có người cha rất yêu thương hắn. Việc làm thường thấy nhất mỗi khi vị phụ thân này từ bên ngoài trở về chính là mang theo quà cho hài tử ở nhà. Có lẽ sâu kẹo hổ lô này cũng vậy, nhưng vì nguyên nhân gì mới khiến cho Tiểu Bình An nhà chúng ta phải mồ côi từ sớm, không nơi nương tựa như vậy? Để hiểu rõ chuyện này thì cần phải sắp xếp lại trình tự các sự kiện diễn ra như sau. Bắt đầu là cha của Trần Bình An tên là Trần Toàn, cũng là một người có bản mệnh sứ, nhưng mà tư chất quá bình thường nên mới khiến cho người mua sứ cảm thấy cay cú vì đã thua lỗ rất nhiều tiền. Vậy là người mua bản mệnh sứ của Trần Toàn đã dùng thủ đoạn âm độc lên bản mệnh sứ mà hắn mua, từ đấy khiến cho số mệnh của Trần Toàn gặp rất nhiều trắc trở. Nhưng mà dù cho cuộc sống khó khăn đi chăng nữa thì Trần Toàn vẫn giữ cách đối nhân xử thế vô cùng tốt. Hơn nữa, vì chịu khó cho nên tay nghề làm sứ của người này cũng dần trở nên có chỗ đứng trong tiểu trấn. Đến nỗi khi nhắc về cách làm người của Trần Toàn thì bất cứ ai cũng công nhận nam nhân này thật sự rất tốt tính. Hắn sẽ không chút giấu giếm mà dạy toàn bộ bản sự mình có cho tất cả những ai muốn học. Thậm chí, Trần Toàn đang là thợ chính của một tòa hầm lò tên là Bảo Lộc, còn Diêu lão đầu là người có tay nghề tốt nhất, cũng là thợ chính của Long Diêu hầm lò, cũng phải công nhận tay nghề của Trần Toàn. Chính vì bản mệnh sứ bị tác động cho nên dù có tay nghề cao, giữ vị trí chủ chốt tại một hầm lò thì cuộc sống của Trần Toàn và gia đình vẫn không khá giả lên được. Mà vợ của Trần Toàn là Trần Thục, khi sinh Trần Bình An lại là một trường hợp khó sinh. Khi đó, đúng là nhờ có kinh nghiệm làm bà đỡ lâu năm của Mã Lan Hoa thì nhà họ Trần mới có con nối dõi. Mặc dù đây chỉ là một cuộc giao dịch trong mắt Mã gia mà thôi, nhưng đối với Trần Toàn mà nói thì lại là ân lớn. Cho nên sau đó, nam nhân này mới theo lời mời suốt bao lâu nay của Mã gia để mà chuyển đến làm tại hầm lò của gia tộc này. Sau đó, dưới âm mưu của Hoàng hậu Đại Ly, Trần Toàn nghe được thông tin về bản mệnh sứ. Tiếp đến, nam nhân này lại nhân lúc bạn thân của mình là Lâm Chính Thành, đây chính là cha của Lâm Thủ Nhất, một trong 3 học sinh của Tề Tĩnh Xuân, trong lúc say rượu đã hỏi ra được chân tướng của bản mệnh sứ. Thế là Trần Toàn đã hiểu vì sao mà số mệnh của mình gặp nhiều trắc trở như vậy. Lại thêm liên lụy vợ mình là Trần Thục,
vốn là một cô gái mà toàn bộ tiểu trấn này đều cảm thấy đúng là một bông hoa nhài, vì cưới mình mà bị liên lụy suốt bao nhiêu năm nay, lại nghĩ đến bản mệnh sứ của con trai cũng đang nung tạo trong lò. Đến nay cũng đã được 5 năm, chỉ còn 4 năm nữa thôi là có thể bị kẻ khác mua đi, số mệnh cũng có thể sẽ giống bản thân. Vậy là trong một đêm mưa gió, Trần Toàn lấy lý do vào kiểm tra lửa trong lò nung để mà lấy bản mệnh sứ của con trai ra đập vỡ. Mà người được đại ly hoàng hậu dùng công danh, tước vị và của cải để giật dây chính là cha của Mã Khổ Huyền. Gã ta tạo ra cơ hội cho Trần Toàn lấy bản mệnh sứ ra đập vỡ, sau đó lại bắt ngay tại trận. Tiếp đến lấy lý do là áp giải Trần Toàn đến đốc tạo thụ, nhưng thực chất lại hạ sát thủ, rồi ném nam nhân kia xuống Long Tu Khê. Thi thể của Trần Toàn theo dòng suối này trôi ra khỏi Ly Châu Động Thiên, từ đây vĩnh viễn biến mất khỏi tiểu trấn. Cho nên đến khi mai táng thì trong quan tài cũng không có di thể. Trần Thục vốn thân thể đã có chút yếu đuối rồi, nay lại càng thêm vì đau thương mà sinh bệnh. Đến cuối cùng, dù cho con trai có cố gắng mấy, cậu nhóc bỏ hết liêm sỉ đi đòi tiền nhà họ Mã để mua thuốc hay trèo đèo lội suối hái thảo dược, thì nàng cũng không thể sống thêm được ở bên con. Mùa đông năm đó, khi bông tuyết đầu tiên rơi xuống cũng là lúc Trần Bình An mất đi mẫu thân. Quay trở lại thời điểm hiện tại, lúc này Dương Thần Quân cùng đệ tử của mình cũng đang nói về những chuyện trong tiểu trấn bây giờ. Lý Nhị đến gặp Dương Thần Quân là muốn hỏi sư phụ mình rằng hắn có thể cho vượn già ăn mấy quyền được không, chứ nó vừa mới đạp sập nhà của đệ tử rồi. Năm hết Tết đến cũng là lúc vừa mưa vừa tuyết, vợ con sẽ không thể chịu nổi. Tất nhiên là Dương Thần Quân sẽ không để Lý Nhị dây vào vũng nước đục này nữa. Thêm nữa là bây giờ có việc cần tên đệ tử này ra tay rồi. Nhân lúc vẫn còn thời gian, do ai cũng bận theo dõi cuộc chiến kia, Dương Thần Quân mới tiết lộ cho đệ tử của mình rằng tại tiểu trấn này, Trần Bình An là kẻ duy nhất có bản mệnh sứ bị đập vỡ trong thời gian nung tạo. Điều đó dẫn đến kết quả là thiếu niên này trở thành kẻ dị loại duy nhất tại nơi đây, nên thiên đạo nơi đây sẽ chán ghét hắn. Chỉ cần một ngày thiếu niên kia vẫn còn ở trong phạm vi trận pháp hình thành lên tòa động thiên này, thì hắn sẽ không thể nhận được kết cục tốt đẹp nào. Suốt 7 năm nay, có bao nhiêu cơ duyên hướng Trần Bình An tụ tập mà đến như thiêu thân lao đầu vào ánh nến, đều là bùa đòi mạng cả. Mệnh số hắn quá mỏng, sẽ không thể chịu nổi sức nặng của những cơ duyên này. Cho nên hành động vi phạm quy củ của nơi đây là chủ động đưa tặng một cái chép vàng và một long vương sò của Lý Nhị cho Trần Bình An sẽ chỉ dẫn đến kết quả bất hạnh của thiếu niên này mà thôi. Nhưng mà nguyên nhân gì đã khiến Trần Bình An từ khi còn là thiếu niên cho đến nay sống giữa nơi chỉ toàn là sự bài xích của thiên đạo mà vẫn có thể tồn tại đến tận lúc này? Đó là vì Trần Bình An từ khi nghe được hai đạo lý của Diêu sư phó tại lò nung sứ thì hắn đã tin và luôn làm theo. Hai câu nói này là: trong số mệnh 8 thước chớ cầu 1 trượng, và thứ gì là của ngươi thì phải giữ chắc lấy, thứ gì không phải là của ngươi thì có nghĩ đến cũng không được phép nghĩ đến nó. Nghe thì có vẻ cao siêu như vậy, chứ thực tế đơn giản là Trần Bình An chỉ yên tâm dùng tiền do mồ hôi công sức của hắn làm ra, tuyệt đối không nhặt tiền rơi bên đường, không lấy đồ vật không phải của hắn, không chiếm lấy bất cứ đồ tốt nào ngoài định mức xứng đáng được nhận. Ví dụ như tiền công làm giúp người khác là 5 đồng thì Trần Bình An thà nhận 4 đồng chứ chắc chắn sẽ không nhận 6 đồng. Dựa vào sự kiềm chế tự thân như vậy mà Trần Bình An sống sót tại nơi tràn đầy thiên đạo địch ý như Ly Châu Động Thiên này, lại thêm dựa vào sự kiên trì luyện tập không ngừng nghỉ bất cứ giây phút nào, cho đến ngày hôm nay hắn đã có vốn liếng là thể phách của một võ phu 2 cảnh, sánh ngang với cái tư chất được gọi là thiên tài của Mã Khổ Huyền, cũng là 2 cảnh võ phu. Vậy liệu rằng kết quả của cuộc đối đầu định mệnh giữa hai thiếu niên đứng đầu về mặt tâm tính trong toàn bộ thế hệ trẻ tuổi tại Ly Châu Động Thiên này sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.